ở bên này cái. Đang đâu bữa đó. Bởi vậy nó chặt xuống cái là cái khổ tôm 3 mét anh vừa luôn á. Thôi. Cái này đi trứng hay chưa? Alo, anh ơi, giờ là anh cho xe chuẩn đi cân chậm 1 với chậm 3 trước đi rồi xong chạy xuống chậm 2 em thử tải luôn anh. Dạ, tại sáng giờ cân chậm 2 mới sửa xong rồi, giờ mới lắp vô rồi. Rồi xuống cân 3 chậm kia xuống rồi Cả lấy năm cái phòng chậm kia làm sáng giờ phòng tay. Anh cân chậm 1 với chậm 3 trước xong rồi chạy xuống chậm 2 là thử tải luôn á. Cho B thì nó chéo que hết tại vì chậm 2 ở đây mấy ảnh lắp rồi vô xong hết trơn rồi. Giờ rưỡi rồi mà. 4 giờ hả? Rồi mà đúng 4 giờ anh